5 con đường rút lui cực khôn ngoan khi vào tuổi xế chiều. Quý vị thân mến, khi về già có người sống những năm tháng vui vẻ, có người lại rất u uất muộn phiền. Khi về già cũng là lúc chỉ còn lại khoảng thời gian cuối cùng trong đời người. Bạn đã có con đường lui của mình hay chưa? Sau đây là 5 gợi ý thú vị giúp bạn luôn thảnh thơi, hạnh phúc khi vào tuổi xế chiều. Thứ nhất là có một thân thể khỏe mạnh. Điều này là quan trọng nhất, bất kể có tiền hay không. Khi có một thân thể khỏe mạnh thì đã có những năm tháng tuổi già hạnh phúc. Có thân thể khỏe mạnh sẽ không gây thêm phiền phức cho con cháu. Có thân thể khỏe mạnh sẽ không đem tiền tặng cho bệnh viện. Khi bạn phải nằm trên giường bệnh thì bạn sẽ chẳng còn sợ gì nữa. Lúc đó ai cũng sợ bạn. Bạn bè sợ bạn mượn tiền, cha mẹ sợ bạn chữa trị không khỏi, bạn đời sợ bạn khiến họ mệt mỏi, lãnh đạo sợ bạn không thể trở lại công việc, vội tìm người thay thế, bác sĩ sợ bạn không đủ tiền viện phí, thường đối chiếu tiền còn dư để mà dừng thuốc. Đến lúc đó, nóng nảy và ngạo nghễ đều đã biến mất. Có một thân thể khỏe mạnh thì mới có niềm vui. Thế nên bất kể lúc nào, có thân thể khỏe mạnh mới là con đường lui tốt đẹp nhất đời người. Khi bạn càng có tuổi thì càng cần phải chú ý. Cái gì cũng của người khác, chỉ thân thể mới là của mình. Đó là cái mình phải đem đi. Ở trong nhà không bằng hoạt động, bình thường cần chú ý những thông tin mà thân thể biểu lộ. Đối với thân thể nhất định phải chăm chút, định kỳ kiểm tra sức khỏe, chớ tự làm khó mình. Cần xem nhẹ tất cả, tĩnh tâm lại, rồi bệnh tật sẽ lùi xa. Thứ hai, bên mình có người dìu bước. Đó chính là người chung chăn gối, là bạn đời. Có tuổi rồi, có bạn đời bầu bạn mới là phúc. Dân gian thường nói, con cháu đầy nhà cười ha hả, chẳng bằng một người bạn già bên thân. Hay như câu, con chăm cha không bằng bà chăm ông. Đây không phải là thứ tình cảm oanh liệt, hoành tráng, mà đó chính là người bạn đời, bạn đạo, cùng trò chuyện bình thản, nhẹ nhàng. Điều đó mới khiến cho trái tim cảm thấy được yêu thương và ấm áp. Có người bạn đời biết yêu thương, cùng đi hành quân tới nơi chiến trường Đông Bắc, đó mới là con đường tốt nhất. Nhưng cũng chớ vội buồn nếu người bạn đời của bạn đã sớm rời xa. Cuộc sống còn nhiều mối quan hệ tốt đẹp. Nếu có lòng, bạn nhất định sẽ tìm được ra người bạn tâm giao tri kỷ của mình. Thứ ba, con người có tuổi nhất định phải sống có quy luật. Nghỉ ngơi, ăn uống, vui chơi, ngủ nghỉ cần phải có thời gian của mình. Bởi vì các linh kiện trên thân thể mình đều đã lão hóa, chẳng thể chịu nổi sức tàn phá của bất quy luật. Ăn uống không được chè chén thỏa thuê, chưa nhất định cần ngủ. Bạn khiêu vũ, chơi bài cũng cần có. Kết giao bạn bè là rất quan trọng. Người có tuổi cũng nên có nhóm của mình, chớ khép kín mình. Nhưng kết giao nhất định phải cẩn thận. Hãy tránh xa những người hay nổ của ngôn, người có lòng dạ hẹp hòi. Nên tìm người có tuổi tác tương đồng, cơ ngộ tương tự, có cùng niềm vui sở thích để cùng chia sẻ, có thể giúp nhau giải buồn phiền. Như vậy niềm vui cũng được coi là tạm đủ. Thứ tư, có một khoản tiền dự phòng cho bản thân mình. Việc này rất quan trọng, chớ đem hết tiền cho con cháu. Có tiền rất quan trọng, nếu xảy ra bất trắc gì thì cũng đã có đủ tiền để xử lý. Khi có việc cần dùng đến tiền thì tự mình lấy ra, không phải ngửa tay xin cho con cháu, bạn bè. Có tiền ra ngoài đáng tiêu thì tiêu, đi du lịch một chuyến, mua bộ quần áo đẹp. Khi tâm tình vui vẻ thì mới cảm thấy được đã không cô phụ bao năm tháng qua. Thứ năm, một trái tim vui vẻ. Con cháu đều bận rộn, chúng ta chớ làm phiền chúng. Chúng ta nghỉ ngơi rồi, nhất định phải tìm niềm vui của riêng mình.
tuổi tác này là quý báu nhất, do đó cần thụ hưởng cuộc sống. Ca hát, nhảy múa, du lịch, dạo chơi, thăm thú, xem còn có những phong cảnh đẹp nào mình chưa xem. Nếu điều kiện cho phép thì hãy đi thực hiện, nhất định cần trân quý quãng thời gian cuối cùng. Nước mắt ai người ấy lau, chẳng ai có thể khóc thay mình được. Sao cứ phải làm vui lòng người khác, chi bằng sống cho mình thật vui vẻ, khiến cuộc sống cực khổ thành những ý thơ, khiến thế giới bạc tình thành thâm tình. Như thế mới là có bản lĩnh. Ban đầu chúng ta đến với thế giới này là vì buộc phải đến. Cuối cùng chúng ta rời khỏi thế gian này cũng là buộc phải đi. Quá trình giữa buộc phải đến và đi này, chúng ta có thể lựa chọn sống theo cái tâm của mình. Đời người quả thật chẳng dễ dàng, đắng cay khổ cực, vui buồn hợp tan. Chúng ta vẫn cứ phải sống tiếp và sống tốt. Quý vị thân mến, nhìn bức tranh này bạn có suy nghĩ như thế nào ạ? Đứng trước cánh cửa của thần chết, người đàn ông mới giật mình tỉnh ngộ. Những thứ anh ta đã bỏ cả cuộc đời để theo đuổi, để cố gắng giành được, đều chỉ là thoảng qua trong nháy mắt. Ngay cả thân xác cũng không phải của anh ta. Tiền tài, địa vị, nhà cửa, tất cả đều bỏ lại thế gian không thể mang theo. Đời người như con thuyền, chở quá nhiều ham muốn hưởng thụ vật chất và hư vinh. Tuy nhiên muốn qua sông, thuyền nhất định phải nhẹ, phải thả xuống những dục vọng dư thừa. Xưa kia ở đất nước Ấn Độ có một chàng trai trẻ không may vì bệnh tật mà qua đời. Vào lúc vừa chút hơi thở cuối cùng và sinh mệnh ngắn ngủi trên dương thế kết thúc, chàng trai thấy Phật tổ cầm trong tay một chiếc dương và tiến lại phía mình. Phật tổ nhân từ nói: "Chúng ta đi thôi con." Chàng trai nhìn Phật tổ với ánh mắt tiếc nuối và cầu khẩn: "Dạ, thưa Phật tổ, cuộc đời con diễn ra chóng vánh quá. Con vẫn còn rất nhiều việc muốn làm, rất nhiều việc con vẫn chưa hoàn thành ạ." Phật tổ đáp: "Ta rất tiếc, nhưng đã đến lúc con phải đi rồi." Chàng trai ngước đôi mắt phiền não nhìn Phật tổ và hỏi: "Dạ, thưa Phật tổ, trong cái dương này của ngài có vật gì vậy?" Phật tổ trả lời: "Chiếc dương này chứa đựng di vật của con." Chàng trai băn khoăn hỏi: "Dạ, di vật của con sao? Ngài muốn nói tới tiền bạc, trang sức và những vật dụng cá nhân của con có phải không ạ?" Phật tổ lắc đầu mỉm cười: "Những thứ đó chưa bao giờ là của con cả, chúng đều thuộc về địa cầu." Chàng trai tiếp tục suy đoán: "Vậy đó có phải là ký ức của con không?" "Không phải, ký ức của con thuộc về thời gian." "Vậy có lẽ là thiên phú của con?" "Không phải, thiên phú ấy thuộc về cảnh giới giác ngộ của con." "Thế chẳng lẽ lại là bạn bè và người thân của con?" "Không, họ thuộc về trái tim của con." Lần này chàng trai quả quyết: "Vậy nhất định là thân thể của con rồi." Phật tổ nhìn chàng trai lắc đầu: "Thân xác của con không bao giờ là của con, nó thuộc về cát bụi." Chàng trai không ngừng suy tư. Cuối cùng anh ta khẳng định: "Vậy thì chắc chắn di vật của con chính là linh hồn của con." Phật tổ nhìn chàng trai một lúc rồi nói: "Con hoàn toàn sai rồi, linh hồn của con thuộc về ta." Chàng trai rưng rưng nước mắt. Những gì anh nghĩ vẫn là của mình, vẫn cố ôm giữ thật chặt khi còn sống, mà trong khoảnh khắc này đây, chúng đều không phải là của bản thân anh. Tiếp nhận cái dương từ tay Phật tổ rồi mở ra, chàng trai vô cùng ngạc nhiên khi thấy bên trong hoàn toàn trống rỗng, không có bất kỳ vật gì cả. Nước mắt lăn dài, chàng trai đau khổ hỏi Phật tổ: "Chẳng lẽ từ trước đến giờ con chưa từng có gì sao? Vậy thứ gì mới thực sự thuộc về con?" Phật tổ trả lời: "Khi còn sống, tất cả những thứ thoảng qua trong nháy mắt đều là của con." Chàng trai lúc đó mới giật mình bàng hoàng tỉnh ngộ. Những thứ anh ta đã bỏ cả cuộc đời để theo đuổi, để cố gắng giành được,
đều chỉ thoảng qua trong nháy mắt. Ngay cả thân xác cũng không phải của anh. Tiền tài, địa vị, nhà cửa, tất cả bây giờ anh đều không thể mang theo. Tất cả lúa, đậu, tài sản, vàng bạc, châu báu, tiền của, mọi vật sở hữu đều để lại hết khi người chủ của các thứ ấy chết đi. Người đó không mang theo được bất kỳ thứ gì. Dù lúc còn sống, người ấy ôm giữ khư khư từng giờ, từng phút. Chỉ có cái đi theo người ấy tới lúc chết, đó là thân, khẩu, ý và những gì người ấy đã làm lúc còn sống. Tất cả những thứ ấy đi theo để tạo nghiệp báo cho đời sau mà thôi. Biết được vậy thì khi sống, ta phải tạo việc lành, phải biết bố thí giúp người. Qua câu chuyện trên ta thấy rõ ràng trong thực tế có vô số người giàu có sống trên của cải, nhưng khi họ chết đi, hai tay buông xuôi thì họ trở thành tay trắng, vì không thể mang theo dù một chút của cải vật chất nào. Sự kiện thực tế ấy từ lúc con người xuất hiện trên quả đất cho đến nay đều thấy rõ, không ai chối cãi. Ấy vậy mà từ xưa tới nay có biết bao người quyết chí làm giàu, lúc nào cũng mong tiền bạc đến với mình không dứt. Họ sống vì tiền, vui thú vì lo thu nhặt tiền bạc vào cho đầy túi, nhưng không bao giờ chấm dứt được cái ham muốn ấy vì lòng tham quá mức. Đến khi xuôi tay thì tất cả tiền bạc của cải ấy đều để lại thế gian, còn họ thì nằm dưới lòng đất lạnh. Có biết bao nhà triệu phú, tỷ phú sống trên của cải, có người hàng chục tỷ Mỹ Kim khi chết không mang theo được một sen nhỏ. Ngay cả khi đang làm giàu, họ luôn luôn phải đấu tranh, mưu lược để chống chọi lại với những gì bất lợi đến với mình. Do đó tâm hồn những người giàu có thường bất an, hồi hộp, lo lắng mệt trí vì tính toán. Không những thế, họ thường keo kiệt, không dám giúp đỡ ai vì sợ số tiền có được của mình hao hụt đi. Có người ngay chính cả bản thân họ cũng không dám ăn tiêu, huống hồ là nói đến chuyện giúp đỡ kẻ khác. Ngày nay cũng có nhiều đại gia, phú gia, nhiều người giàu có, tất cả đều bị như thế, nhưng không ai chịu tìm hiểu xem mình phải làm gì lúc đang còn sống trên đời. Chúng ta có rất nhiều cách làm, nhiều cách hành động và suy nghĩ tốt lành, nhưng vì quá bận rộn với cuộc sống đầy bon chen, đầy tham lam đố kỵ mà ta không thực hiện được. Trước hết là cố gắng bỏ bớt cái tôi của mình đi. Vì cái ta, cái tôi mà mình khổ, mà mình tự ái, lo toan, ích kỷ, sân si, sầu hận. Cái tôi càng giảm thì tình thương bao la dễ nảy nở. Tình thương đây không phải là tình thương đầy vị kỷ, mà rộng rãi hơn, vị tha hơn. Đó là tình thương đồng loại, thương người. Vì mỗi con người đều là những kẻ đáng thương, mà có khi còn đáng thương hơn mình nữa. Kinh Unanda có câu: ví dầu ai có đi khắp bốn phương trời, cũng không thấy ai là kẻ đáng thương hơn mình. Ấy vậy là mình thương mình đã thương mình thì cũng đừng nên làm phiền người khác. Ta không những không làm phiền người, mà còn phải thương người nữa. Nhờ tình thương mà thân tâm con người ta được an lạc. Khi ta mang tình thương đến cho người khác, thì là chính tự mình mang hạnh phúc đến cho chính mình. Có thể lúc đầu vì cái tôi quá lớn nên ta không thực hiện được và cảm nhận được. Vì khi mang tình thương hỗ trợ người khác, ta thường hay nghĩ lại, hay tiếc rẻ, ân hận nên không cảm thấy được sự hạnh phúc, vui sướng đến với mình. Chúng ta chẳng phải cũng như vậy sao? Có bao nhiêu người sẵn sàng đánh đổi mọi thứ, bao gồm cả những điều quý giá nhất là gia đình, tình thân và sự thanh thản của tâm hồn, để theo đuổi công danh, quyền lực và vật chất, vì cho rằng đó là đích đến của cuộc đời, là hạnh phúc đích thực. Trong xã hội, có bao nhiêu người chỉ vì chút lợi ích cá nhân mà làm tổn hại người khác, hoặc so sánh bản thân mình với người khác mà tự cảm thấy bất công.
Sống trong cuộc đời ngắn ngủi này, bởi vì bận rộn mà ta đã bỏ lỡ đi những chuyện có ý nghĩa trọng đại với sinh mệnh. Bởi vì mải miết trong mê cung công danh lợi lộc mà ta đang dần đánh mất đi sự thuần khiết trong tâm hồn và luôn chất chứa trong lòng những nỗi buồn vô tận. Vì những truy cầu không với tới, nếu như còn có ngày mai, mỗi người đều phải đối mặt với lão, bệnh, tử. Liệu ta có thể chắc chắn rằng kế hoạch ngày hôm nay, ngày mai mình vẫn còn nhớ rõ chăng? Cổ nhân dạy rằng làm người ăn chẳng cầu no, sống chẳng cầu tiện nghi, sống đạm bạc cho chí hướng được minh sáng. Người ở thế gian này nhiều lắm cũng chỉ là mấy mươi năm đau khổ truy cầu, rốt cuộc có thể lưu lại điều gì? Danh lợi cũng là thoảng qua như mây khói, khi sinh không mang theo đến, khi chết không mang theo đi. Sao ta không tùy duyên đối diện, sống cuộc đời nước chảy mây trôi? Tuổi 60, ai có lương hưu hãy bắt đầu hưởng thụ đi. Ai không có hãy cố gắng lên một chút, vì tuổi này cũng vẫn chưa quá muộn. Tuổi 60 bình an đã trở lại, không còn ham hố, bon chen, tiền bạc cũng chỉ cần vừa đủ thôi. Địa vị cũng bàn giao lại cả cho đời. Tuổi 60 là lúc tâm bắt đầu tĩnh lặng, hạnh phúc với những gì mình đang có. Ngắm nhìn con cháu trưởng thành, chiêm nghiệm hỉ nộ, ái ố đã đi qua cuộc đời. Tuổi 60 đã đi qua lục thập hoa giáp, khép kín một vòng tuần hoàn ngũ hành của trời đất. Kim, mộc, thủy, hỏa, thổ. Từ nay trở đi, sống thêm năm nào là sự khuyến mãi của tạo hóa, đừng đòi hỏi gì thêm. Tuổi 60 là lúc cần học hỏi cách làm người tốt thực sự. Nói ra có vẻ nực cười, nhưng là thế đấy. Ví như khi ta còn trẻ, đi ký hợp đồng, luôn thuyết phục bên A: tôi chỉ lời lãi có 10% thôi. Thực ra là ăn của họ đến 30%. Hoặc ta bán hàng luôn nói với khách: tôi mua 9 bán 10. Thực ra ta chỉ nhập vào 5-6 thôi. Vân vân. Nói ra cả ngày cũng không hết. Thương trường là chiến trường, mà biết dối trá là xấu đấy. Vẫn phải ngoảnh mặt làm ngơ. Giờ phải học lại, học làm người tử tế, ngay thẳng, thật thà. Có vậy mới xứng là giường cột cho con cháu nhìn vào. Tuổi 60 ta nên học cách chơi tao nhã của tiền nhân. Nuôi con chim, thả con gà, chậu cảnh, giỏ lan. Khi chén rượu, khi cuộc cờ, khi xem hoa nở, khi chờ trăng lên. Trong các cuộc nhậu với bạn bè, món ngon nhất vẫn là món nhắm nhau. Tuổi 60 tình yêu đích thực, không còn hào nhoáng trăng hoa ngàn mây. Sau hơn 30 năm ngày cưới, tình mới thật là tình người. Nhường nhịn nhau, thương mến nhau. Con chăm cha không bằng bà chăm ông. Tuổi 60, quỹ thời gian không còn nhiều, không nên giữ những bí mật quan trọng của cuộc đời. Nên giải tỏa hết cho người thân. Nhỡ có đột ngột ra đi, cũng không cần phải chăn chối điều gì cả. Chỉ giữ lại cho mình một chút thôi, những kỷ niệm của tình thương, làm hành trang cùng ta đi đến giây phút cuối cùng. Mắt đã nhắm, tay đã xuôi, nhưng trên môi vẫn nở một nụ cười.